Thứ ba, ngày 3 tháng 12 năm 2019, khoảng 16 giờ chiều. Bệnh viện Phổi tỉnh Thái Bình, hành lang khoa nội, không khí yên tĩnh như mọi chiều khác trong tuần. Ca làm việc gần hết giờ, nhân viên đi lại trên hành lang, văng vẳng tiếng giày dép trên sàn xi măng. Chị NTH, 29 tuổi, điều dưỡng tại bệnh viện, mở cánh cửa tủ lạnh trong phòng nghỉ. Bên trong có một túi đựng trà sữa mang tới từ hôm qua. Chị lấy một cốc ra, bóc ống hút và cắm vào. Vài ngụm đầu, chị ngừng lại. Mùi gì đó rất lạ, khó chịu xộc lên mũi. Chị đặt cốc xuống, đứng dậy đi về phía nhà vệ sinh. Nhưng rồi chị ngã xuống. Các đồng nghiệp phát hiện chị ngã ở hành lang. Chị H được đưa vào phòng cấp cứu. Bác sĩ trực làm việc nhanh nhất có thể. Nhưng rồi chị H không qua khỏi trong đêm đó. Nguyễn Thị H, sinh năm 1990, quê quán huyện Kiến Xương, tỉnh Thái Bình. Chị học điều dưỡng, ra trường và xin vào làm tại Bệnh viện Phổi, tỉnh Thái Bình, nơi chị gắn bó từ những năm đầu tiên sau khi học xong. Người quen trong khoa nói chị H là một người ít nói nhưng chịu khó, không để ai phải nhắc 2 lần. Trong ca trực, chị thường là người cuối cùng rời khỏi phòng bệnh nhân. Chị đã có gia đình, có 3 người con, đứa lớn nhất chưa đến 10 tuổi. Bệnh viện Phổi tỉnh Thái Bình không phải là nơi làm việc lớn. Nhân viên các khoa quen nhau trong nhiều năm tháng, biết tên nhau, biết hoàn cảnh của nhau. Trong số những người chị H quen, có chị Đàm Thị Hải Yến, sinh năm 1989, cùng làm điều dưỡng tại khoa nội 3. 2 người không thân thiết đặc biệt, chỉ là đồng nghiệp cùng khoa, cùng lịch trực. Ngày 2 tháng 12 năm 2019, một túi trà sữa được gửi đến bệnh viện. Người giao hàng nói đây là quà cảm ơn của người nhà bệnh nhân gửi cho chị Yến, điều dưỡng khoa nội 3. Nhưng chị Yến hôm đó không có mặt tại bệnh viện. Túi trà sữa được đặt vào tủ lạnh trong phòng nghỉ của điều dưỡng, chờ chị Yến hôm sau đến lấy. Chị H không biết túi đó là của ai, chị chỉ thấy có trà sữa trong tủ lạnh và chị lấy một cốc. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình tiếp nhận vụ việc trong tối ngày 3 tháng 12. Điều tra viên có mặt tại Bệnh viện Phổi Thái Bình. Phòng nghỉ điều dưỡng, một căn phòng nhỏ, tủ lạnh đặt ở góc tường. Bên trong tủ lạnh còn 3 cốc trà sữa nguyên vẹn, nắp nhựa dán kín, ống hút chưa mở, kèm theo đó là một túi quýt chưa ai đụng đến. Không có tên người gửi, không có giấy ghi chú. Điều tra viên đánh số từng cốc, gói lại từng vật phẩm, chuyển về đơn vị giám định. Kết quả xét nghiệm độc chất từ dịch dạ dày nạn nhân và từ phần trà sữa còn lại trong cốc chị H đã uống, dương tính với natri cyanua, nồng độ đủ để gây tử vong. 3 cốc còn lại trong tủ lạnh cũng được kiểm tra, cả 3 cốc đều dương tính. Điều tra viên xác lập điều tra, túi ban đầu giao đến có 6 cốc trà sữa, 3 cốc còn nguyên ở trong tủ lạnh, 1 cốc chị H đã uống, còn 2 cốc ở đâu? Qua phỏng vấn nhân viên và những người có mặt tại bệnh viện trong chiều ngày 2 tháng 12, điều tra viên đã tìm ra 2 cốc còn lại đã được lấy ra và uống bởi 2 mẹ con, cũng là một điều dưỡng đang làm việc trong ca. Họ thấy trà sữa để trong tủ lạnh, không ai ngăn, lấy uống rồi về, cả hai hoàn toàn bình thường. Điều tra viên đối chiếu kết quả giám định, 4 cốc có độc, 2 cốc không có vấn đề. 2 mẹ con uống trúng đúng 2 cốc đó, còn chị H uống trúng cốc có độc. Không ai sắp xếp điều đó, không ai chọn lựa 6 cốc để lẫn ở trong túi, và ai lấy cốc nào là chuyện chẳng thể sắp xếp trước được. Câu hỏi đầu tiên đặt ra, ai gửi túi trà sữa này và gửi cho ai? Điều tra viên bắt đầu từ người giao hàng. Theo lời nhân viên tại quầy lễ tân bệnh viện, một người đàn ông đã mang túi trà sữa đến vào chiều ngày 2 tháng 12 và nói đây là quà của người nhà bệnh nhân gửi cho điều dưỡng Hải Yến. Người này không để lại tên, không để lại số điện thoại, giao xong rồi đi. Không ai trong số nhân viên bệnh viện nhận ra mặt anh ta. Điều tra viên truy ngược lại, ai đã liên lạc nhờ người giao hàng đó, số điện thoại dùng để gọi là một sim thuê bao trả trước, đăng ký bằng thông tin không rõ danh tính, không có lịch sử cuộc gọi nào khác ngoài cuộc gọi nhờ giao hàng. Sim này sau đó không sử dụng lại. Hướng điều tra thứ nhất gặp bế tắc, người gửi đã xóa dấu vết từ đầu. Điều tra viên chuyển sang hướng thứ hai. Mục tiêu thực sự của túi trà sữa là ai? Tên người nhận hàng là Đàm Thị Hải Yến, điều dưỡng khoa nội 3. Điều tra viên làm việc với chị Yến. Chị Yến 30 tuổi, công tác tại bệnh viện nhiều năm, có chồng là anh Phạm Văn Quyền. Chị khẳng định không biết ai gửi trà sữa này cho mình. Chị không nhận ra tên hay đặc điểm của người giao hàng. Điều tra viên ghi nhận và tiếp tục điều tra. Mâu thuẫn lại xuất hiện.
Nếu túi trà sữa được gửi đến đích danh cho chị Yến và có chứa chất độc đủ để giết người, thì người gửi phải biết chị Yến, biết chị làm ở đó và biết thói quen của chị. Đây không phải là hành động ngẫu nhiên. Điều tra viên bắt đầu rà soát các mối quan hệ quanh chị Yến, đồng nghiệp, người thân, người quen, hoặc bất kỳ ai có thể có mâu thuẫn. Danh sách ban đầu không dài, bệnh viện rất nhỏ, chị Yến cũng không có thù oán rõ ràng với ai. Nhưng trong quá trình làm việc với gia đình chị Yến, một cái tên xuất hiện. Lại Thị Kiều Trang, em họ của chị Yến, sinh năm 1994, trú tại thôn 4, xã Vũ Quý, huyện Kiến Xương, tỉnh Thái Bình. Điều tra viên ghi tên xuống, chưa có thể kết luận điều gì rõ ràng. Điều tra viên mở rộng điều tra sang Trang, phỏng vấn những người quen, kiểm tra những thông tin xung quanh, và một manh mối xuất hiện. Giữa Trang và anh Phạm Văn Quyền, chồng chị Yến, có mối quan hệ vượt ra ngoài quan hệ thông thường của hai người trong gia đình. Điều tra viên kiểm tra lịch sử giao dịch trực tuyến. Trong tháng 11 năm 2019, có đơn hàng mua natri cyanua qua một trang thương mại điện tử giao đến địa chỉ tại huyện Kiến Xương. Số lượng 1.000ml, giá 390.000 đồng. Điều tra viên xác minh địa chỉ giao hàng. Đơn vị điều tra đề xuất biện pháp ngăn chặn tạm thời. Ngày 25 tháng 12 năm 2019, 3 tuần sau cái chết của chị H, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình khởi tố vụ án về tội giết người. 2 ngày sau, ngày 27 tháng 12, lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đã được ký. Lại Thị Kiều Trang bị đưa về cơ quan điều tra. Tại cơ quan điều tra, Lại Thị Kiều Trang thừa nhận mình là người mua cyanua, thừa nhận mình đã bơm chất độc vào trà sữa, thừa nhận mình nhờ người giao đến bệnh viện. Trang khai mục tiêu là chị Yến, chị họ của mình. Ngày 3 tháng 1 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình ra quyết định khởi tố bị can Lại Thị Kiều Trang về tội giết người theo điều 123 Bộ luật hình sự năm 2015. Trong quá trình khai báo, Trang cho biết khi bơm chất độc, Trang không tính đến khả năng người khác sẽ uống phải. Trang nghĩ trà sữa sẽ đến tay chị Yến và chỉ chị Yến uống. Về câu hỏi tại sao không mua số lượng nhỏ hơn, Trang khai đây là số lượng tối thiểu mà quán yêu cầu. 4 cốc trà sữa có độc, người uống không phải là mục tiêu chính thức. Tháng 1 năm 2019, Lại Thị Kiều Trang và anh Phạm Văn Quyền, chồng của chị Hải Yến, chị họ của Trang, bắt đầu có quan hệ yêu đương. Trang biết anh Quyền đã có vợ, Trang biết người vợ đó là chị họ của mình. Mối quan hệ kéo dài gần 10 tháng. Tháng 10 năm 2019, anh Quyền chủ động nói chuyện với Trang. Anh nói muốn chấm dứt vì cảm thấy có lỗi với vợ và các con. Trang không đồng ý, nhưng anh Quyền vẫn dứt khoát dừng lại. Những tuần sau đó, Trang quan sát gia đình anh Quyền, nhận thấy anh Quyền quan tâm, chăm sóc vợ con nhiều hơn, và đó là điều khiến Trang không thể chấp nhận. Đầu tháng 11 năm 2019, Trang lên mạng tìm kiếm về chất độc, ban đầu với ý định tự tử. Kết quả tìm kiếm dẫn đến natri cyanua. Trang đặt mua 1.000ml qua một trang thương mại điện tử, trả 390.000 đồng, giao hàng về tận nhà. Nhưng Trang không mua cyanua đó để tự tử. Ngày 2 tháng 12 năm 2019, Trang ra ngoài mua 6 cốc trà sữa, mang về nhà, lấy bơm tiêm, loại bơm y tế và bắt đầu bơm chất độc vào từng cốc. Bơm đến cốc thứ 4 thì hết cyanua, 2 cốc còn lại không bị bơm. Trang biết chị Yến thích uống trà sữa, biết chị Yến làm ở bệnh viện nào, khoa nào. Trang soạn câu chuyện, người nhà bệnh nhân gửi quà cảm ơn, dùng sim rác gọi điện cho một người khác nhờ mang túi trà sữa cùng túi quýt đến bệnh viện, giao cho điều dưỡng tên Hải Yến. Người giao hàng không biết trong túi có gì. Chị Yến hôm đó không có ở bệnh viện, túi trà sữa được đặt vào tủ lạnh trong phòng nghỉ của điều dưỡng. Ngày hôm sau, chị H mở tủ lạnh và lấy một cốc. Tại phiên tòa, khi được hỏi lúc giao trà sữa có độc đến bệnh viện, Trang có nghĩ đến những người khác sẽ uống phải không? Trang trả lời, lúc đó bị cáo không nghĩ được gì cả. Ngày 17 tháng 7 năm 2020, Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình mở phiên xét xử sơ thẩm bị cáo Lại Thị Kiều Trang, 25 tuổi. Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Bình đề nghị mức án cao nhất, tử hình. Lý do được trình bày, bị cáo đã thực hiện hành vi bằng phương pháp có khả năng làm chết nhiều người, xuất phát từ động cơ đê hèn và hành vi gây hậu quả không thể khắc phục. Tại phiên tòa, bên khu vực gia đình của người bị hại không phải là gia đình của chị Yến, mà là gia đình người đã mất, người mẹ già và 3 đứa trẻ. Đứa lớn nhất chưa đến 10 tuổi, 3 đứa trẻ đều đeo khăn tang, tay ôm di ảnh người thân. Trước khi tòa nghị án, Lại Thị Kiều Trang được nói lời cuối. Trang quay xuống phía gia đình bị hại.
Em xin lỗi anh và gia đình nhà chị rất nhiều, chỉ vì sự thiếu hiểu biết của em mà gây ra hậu quả như thế này. Hội đồng xét xử nghị án và tuyên phạt Lại Thị Kiều Trang mức án tử hình về tội giết người theo khoản 1 điều 123 Bộ luật hình sự, đồng thời buộc bị cáo bồi thường cho gia đình nạn nhân tổng số tiền 269 triệu đồng, cấp dưỡng cho 3 người con của nạn nhân đến khi đủ 18 tuổi, mức 2 triệu đồng một tháng. Trang kháng cáo. Ngày 29 tháng 1 năm 2021, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên phúc thẩm. Tại tòa phúc thẩm, sau khi hội đồng xét xử phân tích hồ sơ và không có tình tiết mới nào, Trang rút đơn kháng cáo. Bản án tử hình được giữ nguyên. Chị Hải Yến, người mà túi trà sữa hướng đến, vẫn còn sống. Còn chị Hắc, người không biết gì, đã không còn nữa. 3 đứa trẻ lớn lên không có mẹ, không phải vì mẹ bận, không phải vì tai nạn, mà vì một quyết định đến từ một mối quan hệ sai trái. Có những thứ pháp luật có thể xử lý, và có những thứ không điều khoản nào có thể viết ra được. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe tập hôm nay của series phá án. Hy vọng các bạn sẽ luôn ủng hộ kênh Thế Giới Ngàn Lớp.